Xin chào tất cả các anh em trong ngành nhôm kính. Hôm nay tôi xin giới thiệu với tất cả các anh em dòng máy cắt nhôm hai đầu 09X của công ty cổ phần Sinon Việt Nam chúng tôi. Ở dòng máy 09X này thì sẽ có những cái cải tiến mới so với dòng máy 09 cũ. Thứ nhất là về bảng điều khiển thì sẽ được tích hợp tiếng Việt để anh em dễ dàng sử dụng. Nút ấn thì sẽ được bọc cao su để trong quá trình sử dụng thì màn nhôm bắn vào sẽ không bị kẹt nút. Mình có thể là chọn điều chỉnh cắt một đầu trái, một đầu phải, hoặc là có thể là cắt song song hai đầu. Mỗi đầu là sẽ có 3 góc cắt: 45 độ, 90 độ và 135 độ. Ở phía bên cạnh bảng điều khiển thì chúng tôi sẽ có thêm một cái bảng kẹp để anh em có thể là kẹp tài liệu mà anh em đang sử dụng. Bảng kẹp đây. Và phía bên này thì sẽ có thêm một cái máy tính để anh em có thể là dễ dàng là tính những cái số đo mà anh em cần làm. Ở hai đầu máy thì sẽ có thêm máng trượt DC, để khi mà anh em cắt những miếng DC nhỏ sẽ tự động trượt xuống. Khi lưỡi thu vào thì sẽ không bị kéo theo những miếng DC. Và ở đầu máy số 2 thì sẽ có thêm một cái phít tông thứ ba. Phít tông này nhiệm vụ của nó là sẽ kẹp những cái đoạn nhôm dài còn thừa. Ví dụ như là đoạn nhôm 5m, anh em cắt 2m, 3m còn lại thì nhiệm vụ của nó sẽ giữ 3m còn lại. Khi mà cắt xong thì nó sẽ không bị bẩy đầu cây nhôm. Lưỡi thu về thì lực hút rất là mạnh, nên là nó sẽ không bị kéo theo nhôm, gây đến móp nhôm hoặc là ảnh hưởng đến răng của lưỡi. Và sẽ được tích hợp thêm cả chốt hăm hơi đầu máy số 2. Khi kéo đến vị trí cần chọn thì anh em chỉ cần chốt nó lại. Đấy, rất là chắc chắn. Về độ cơ khí của máy thì ray sẽ là phi 40 nằm liền với lại thân máy. Ở những dòng máy cũ thì ở những vị trí con ốc này là sẽ được kê lên ở những được kê lên bằng những tấm thép mỏng. Còn ở đây là sẽ nằm liền với lại thân máy luôn để ổn định lâu dài hơn. Ví dụ như loại ray kê thì để về lâu về dài anh em kéo đầu máy nhiều sẽ dẫn đến võng ray, chùn ray, sẽ ảnh hưởng trực tiếp đến góc cắt. Thước là sẽ được bọc nhôm để trong quá trình sử dụng sẽ không bị xước sát những cái vạch chỉ thước. Tất cả đều là sơn tĩnh điện. Kính chụp sẽ đi lên theo phương thẳng đứng. Hướng dẫn lưỡi ra của máy là sẽ nằm trên trục ray vuông như thế này đó. Thì ở những dòng máy CNC thì người ta hay sử dụng những cái trục ray vuông như thế này để ổn định về lâu về dài. Một số cái dòng máy đời cũ thì sẽ nằm trên trục ray tròn. Nếu mà trong quá trình hoạt động mà anh em có va chạm mạnh vào đó thì sẽ bị chùn bi. Thì khi mà đi lưỡi ra thì là nó sẽ bị lảng và nó sẽ ảnh hưởng đến góc cắt của anh em. Ở đây thì trục ray vuông thì phít tông sẽ nằm thụt vào phía bên trong đầu máy. Và đây là phít tông chuyển góc. Phít tông to khỏe chắc chắn, đủ lực để chuyển góc. Mặt trước mặt sau đều là bệ thép, sáng bóng chắc khỏe, chống han rỉ. Về phần tủ điện thì là sẽ được tích hợp thêm cục chống đảo pha. Ví dụ như là anh em lắp nhầm pha thì là máy sẽ ngưng hoạt động. Ở những dòng máy cũ thì không có cục chống đảo pha này thì anh em lắp nhầm pha là lưỡi sẽ quay ngược. Và khi mà cắt thì sẽ móp nhôm. Ngoài ra thì ảnh hưởng xấu đến lưỡi. Ở đây là hai cục hút van điện tử điều khiển hai đầu máy. Và sau đây là kỹ thuật của bên tôi là sẽ cắt thử để cho anh em xem. Đèn báo khi máy hoạt động.
Kính chụp là sẽ theo phương thẳng đứng, đi lên đi xuống. Đây là mặt cắt. Đây là nhôm Sifa Quảng Đông. Chúng tôi sẽ bảo hành về mặt cắt cho anh em. Ví dụ như là cắt 3 phia thì chúng tôi sẽ đổi cho anh em một cặp lưới mới. Ngoài ra thì công ty chúng tôi cũng cung cấp rất nhiều các dòng máy, dòng hàng khác.